Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm cái cục sạc Oppo ra bao nhiêu vốn cũng được các bạn, rất là dễ dàng luôn. Sau khi mình đã hàn cái VR 5 kΩ này vào đúng vị trí như là bạn hướng dẫn, mình đã giới thiệu trên cái bảng sơ đồ mặt các bạn nghe, rất đầy đủ, và hàn cái bảng đồng hồ để theo dõi điện áp ra. Bây giờ mình sẽ cắm điện vào. Rồi bây giờ hiện tại là vẫn là 5V như cũ các bạn nha. Mình sẽ tiến hành chỉnh cho các bạn xem. Dùng tục vít mỏng lép này bằng vào đúng cung ốc đồng và các bạn sẽ được vôn như tùy ý các bạn nha. Các bạn muốn lên thì các bạn vặn theo chiều lên. 6V các bạn ơi, 7V các bạn ơi, 9V nha, 10V, 11V. Mình sẽ cho nó lên cao các bạn nha. 18V các bạn, 19V các bạn, rất thoải mái luôn các bạn ơi. Bây giờ mình lại giảm xuống các bạn nha, bằng theo chiều ngược lại nó sẽ giảm xuống, và mình sẽ cố ý cho nó xuống dưới 5V xem sao các bạn nghe, có được không nha. Các bạn hãy chờ xem. Cho nó xuống dưới 5V xem nào. Rồi xuống dưới 5V các bạn ơi. Và mình muốn cho nó xuống tầm 3,7V, đúng bằng một viên pin của 18650 xem. Rồi 3,7V các bạn, rất là ưng ý. Giờ mình sẽ vặn lên các bạn nha, và các bạn muốn bao nhiêu cũng được. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ tiến hành làm. Các bạn yêu thích hãy tiếp tục theo dõi nha. Để thêm cái VR 5 kΩ này vào cục sạc điện thoại Oppo các bạn, đầu tiên các bạn hãy mở ra để lấy bo mặt. Muốn mở cái Oppo này các bạn lấy ở phía dưới chân này các bạn. Ở đây mình mở rồi, bây giờ nó rất là dễ ra các bạn. Và đây là bo mặt. Chip nguồn là đây các bạn. Mình sẽ ghi tên chip nguồn này lên trên để cho các bạn nhìn dễ thấy nha. Các bạn sẽ hàn vào chân số 1 này các bạn. Đây là chân số 1 của chip nguồn. Chân giữa của VR này á, là các bạn hàn vào chân số 1. Còn chân số 1 và số 3 của VR các bạn hàn vào đây nè. Điện trở này và điện trở này. Các bạn lưu ý nha. Ở đây là hàn chân số 1, ở đây hàn chân số 3. Còn chân số 2 của VR là hàn vào đây các bạn. Chân số 1 của con IC nguồn. Tên IC nguồn này mình viết ở trên bảng cho các bạn xem nha. Rồi chúng ta bắt đầu hàn vào thì sẽ có kết quả mỹ mãn các bạn ơi. Bây giờ mình chiếu gần cho các bạn xem xét mình hàn như thế nào để lấy kinh nghiệm các bạn nha. Hai chân ngoài của VR và chân giữa. Chân giữa đây các bạn. Chân giữa này hàn vào chân số 1 của con IC nguồn này các bạn nha. Chân giữa tức là chân số 2 hàn vào chân nguồn của con này. Còn hai chân ngoài 1 và 3 này hàn vào hai đầu của cái điện trở để lấy điện áp so sánh.
Bây giờ mình sẽ cho nó có tải xem nó có khả năng như thế nào các bạn nha. Thì mình đang cắm cái đèn led 12V cho các bạn xem. Trời ơi, sáng rực rỡ luôn các bạn, quá sáng luôn này. Hai thanh đèn led này tầm 10W các bạn, rất sáng luôn các bạn. Như vậy là khả năng duy trì điện áp của nó rất là tốt các bạn nha. Chào tất cả các bạn. Ở trên tay mình hiện tại đang có một số cảm biến chuyển động loại xịn hàng nước ngoài các bạn, rất là mắc tiền. Một cái như thế này là 5 triệu đó các bạn. Sau một thời gian mình sửa nhiều rồi mình thấy nó rất là dễ sửa, nó chỉ bị hỏng cái tù này thôi các bạn. Thay cái tù 0.47 microfarad 275V AC này vào là nó hết lỗi liền. Cho dù nó bị mất nguồn hoàn toàn, hay là bị vào nguồn mà không nhảy relay, hay là bị tình trạng chớp, hoặc là bị lúc nhảy lúc không, cái cảm biến này khi thì nhảy khi thì không, thì tất cả đều lỗi là do cái tù này nó bị hỏng hết các bạn. Tuy cái mức độ hỏng của cái tù này là khô hoàn toàn thì nó mất nguồn đỏ ở đây, mà còn nó khô khoảng 50%, tức là còn dung lượng 50% thì nó là gây ra lỗi là relay động chập chờn hoặc là đèn nhấp nháy mà không nhảy relay. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu tháo ra và cùng thấy cái tù này vào các bạn nhé, là sẽ hết bị lỗi liền cái đó các bạn. Rồi các bạn hãy cùng mình làm nhé. Bắt đầu mở ra các bạn nha. Trước khi các bạn mở ra để tiến hành thay tù điện thì các bạn đánh dấu, dùng bút mực đánh dấu một góc này để khi các bạn gắn cái tấm nhựa này lại là nó chính xác. Đơn giản các bạn dùng tua bit bậy cái này ra, các bạn sẽ nhìn thấy cái bảng điều khiển rất là rõ ràng các bạn. Sau đó các bạn dùng vít vặn hai con ốc này ra. Sau đó lấy tay lấy ra một cách nhẹ nhàng các bạn. Bo mặt đằng sau này là nguồn điện 220V AC, cung cấp nguồn năng lượng cho cái bảng điều khiển cảm biến này. Và cái tù điện ở đây các bạn, màu vàng này nè,
Cái màu trắng này là cái relay nhảy để nối điện 220V vào cho các cái thiết bị điện như là bóng đèn chẳng hạn. Bây giờ mình sẽ tiến hành nhả, là dùng máy hàng nhả cái tù này ra các bạn nhé. Các bạn dùng máy hàng nhả hai chân tù của nó ra, sau đó thay tù khác vào các bạn. Rất đơn giản hai vị trí này các bạn nha. Các bạn cứ dùng máy hàng á, chấm vào hai cái chân của nó là lấy ra, rất đơn giản các bạn. Rồi ra rồi các bạn. Mình đọc cái tù nó cho các bạn xem này. 0.47 microfarad 275 VAC. Và cái tù mình muốn thay là như thế này bạn, giống nhau đó. Rất giống nhau các bạn ơi. Chỉ mua 1K thôi các bạn á, rất là rẻ luôn. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành thay vào ha. Mình chỉ cần đẹp đúng cái vị trí của nó và hàng lại là xong các bạn nha. Đã thay xong và mình nhìn kiểm tra rất là kỹ, hai mũi hàng này không va chạm gì các bạn ạ. Chỉ như vậy thôi các bạn nha. Và bây giờ mình sẽ lắp lại để thử. Và mình muốn nói trước với các bạn rằng là mình đã làm rất là nhiều cái rồi, hàng trăm cái bị pan như thế này rồi, cho nên các bạn hãy yên tâm. Nếu gặp cái loại như thế này các bạn cứ làm theo mình là thành công các bạn ơi, rất là đơn giản. Các bạn thả vào đúng vị trí là nó sẽ qua được các bạn nhé. Sau đó bắt hai con ốc này vào. Nhìn đằng sau này nó lên mấy con ốc này là được các bạn. Và sau cùng là các bạn ốp cái nắp điều chỉnh này vào. Vị trí đánh dấu hồi nãy là màu tím này các bạn này, là cho vào màu tím. Các bạn chú ý cái này nha, vị trí đánh dấu đấy nha, phải đặt đúng vị trí các bạn nhá, thì các cái nút điều chỉnh này nó mới lọt vào đúng vị trí. Và đó là kinh nghiệm làm lâu ngày của mình đấy. Rồi như vậy là nó mới lọt vào đúng vị trí cũ của nó. Bước tiếp theo chúng ta sẽ bắt đầu ráp điện và ráp tải, là một cái đèn mình lựa chọn vào để thử xem nó cảm biến chuyển động nó có hoạt động tốt không các bạn nha. Rồi bắt đầu nào. Bây giờ sẽ là test kết quả mình đã làm thành công các bạn nha. Nhưng mình sẽ giới thiệu các bạn cách cái đầu dây như thế nào cho cái cảm biến chuyển động này nhé. Hai dây màu xanh này là nối vào N và L, là điện 220V AC vào cho cái cảm biến. Còn hai dây màu vàng này là cái đèn LED mà mình sẽ làm tải, thì đổ vào một chân đổ vào N đúng với dây màu xanh này vào, còn một chân là đổ riêng vào cái cọc thứ 3 cuối cùng bên tay phải để chữ AN này các bạn nhé. Các bạn nhìn kỹ nha. Sau khi đổ đúng như thế này rồi là các bạn cắm điện vào và chúng ta sẽ bắt đầu chờ đợi cái chế độ tắt của nó để thực hiện cái chuyển động. Bây giờ mình sẽ để như thế này, mình đang chỉnh ở chế độ là 20 giây, hơn 20 giây một chút, thì các bạn kiên nhẫn chờ đợi các bạn nha. Sau khi nó tắt mình sẽ dùng tay, các bạn kiên nhẫn chờ đợi nha. Và trong lúc chờ đợi thì mình muốn nói rằng là do cái cảm biến này mình sửa rất nhiều và thành công rất là cao, cho nên mình muốn truyền lại kinh nghiệm này để một số anh em thực hành sửa và rất là dễ dàng nha. Mà nó đã tắt rồi anh em nhé. Bây giờ mình sẽ dùng bàn tay này nè, đưa vào phía trước của cái đèn cho nó đỏ anh em nha. Nó thực hiện rất là tốt các bạn nha. Bây giờ mình hướng cái này lên trên một tí để cho anh em dễ thấy ha.
Rồi anh em chờ đợi trong vòng 20 giây nữa nó sẽ tắt nha. Lát nữa mình sẽ chỉ hai cái nút chỉnh, các bạn muốn chỉnh mấy phút cũng được, mấy giây cũng được. Và nút thứ hai là nút chỉnh mức ánh sáng tối hay là chập tối để mà nó thực hiện đỏ cái bóng đèn này. Ý nói là nếu là ban ngày thì nó sẽ tắt không đỏ, và ban đêm nó mới đỏ các bạn. Đó là cái thiết kế của cái loại đèn này, rất là hay luôn. Và các bạn muốn chỉnh đỏ cả ngày cả đêm đều thực hiện được, chuyển động cũng được thôi. Để mình để cái chế độ như thế này nó mới dễ có cảm biến. Tắt rồi các bạn nha. Và các bạn chỉ cần dùng tay đưa vào thôi là nó đỏ ngay nha. Rất tốt các bạn nha. Bây giờ mình sẽ giới thiệu các bạn cái cách chỉnh này. Ở đây có hai cái nút, bên này là chỉnh ánh sáng. Các bạn chuyển qua bên này số 1 này là ánh sáng thấp nhất, có nghĩa là chế độ mà gần như là ban đêm rồi đó, thì nó sẽ thực hiện chuyển động đỏ cái đèn này. Còn nếu các bạn chỉnh lên đây thì có ánh sáng, có nghĩa là gần như ban ngày cũng dùng được các bạn, đơn giản vậy đó. Còn nút bên này là chỉnh thời gian cái đèn này đỏ bao nhiêu giây, bao nhiêu phút. Ở đây nó có ghi hết các bạn nhé. 2 phút, 10 phút, 20 phút hoặc là hơn nữa vẫn được, hơn 20 phút vẫn được các bạn. Ra các bạn chỉnh ở đấy nhé. Nó đơn giản như vậy các bạn. Video mình xin dừng ở đây các bạn nha. Chúc các bạn làm thành công. Và các bạn hãy nhớ rằng mua cái này chỉ 1k thôi các bạn nhé, rất là rẻ luôn. Sau đó các bạn về cắt nhẵn cái chân này và thay vào. Chúc các bạn thành công nhé. Xin các bạn một like, một subscribe để ủng hộ kênh nhé, và mình có động lực để phát triển dài lâu. Xin chào và hẹn gặp lại. Hôm nay chỉ dẫn cho các bạn cách để làm một cái nguồn súng, bất kỳ nguồn súng nào các bạn ra bao nhiêu vôn cũng được. Đây là cục sạc laptop 19V, sạc điện thoại Samsung ra 5V, hoặc là đây là cái cục nguồn của TV 14V. Tất cả các loại này các bạn muốn ra bao nhiêu vôn cũng được. Bí quyết là xin chào các bạn. Hôm nay mình hướng dẫn các bạn cách để làm một cái nguồn súng, bất kỳ nguồn súng nào cũng được các bạn. Làm một cách rất đơn giản, đó là chỉ thêm cái VR10 key này vào bên trong mặt của nó tại một vị trí thích hợp là nó sẽ thay đổi được điện áp ra từ 0V tới 20V hoặc là 24V tùy thích các bạn. Dùng tay bóc ra tách ra thôi các bạn nha. Rồi ra được rồi. Bây giờ chúng ta sẽ quan sát cái bo mạch bên trong bằng cách là cho nó ra hẳn này các bạn ha. Ra hẳn rồi các bạn nha. Đầu tiên chúng ta nhìn là bo mạch này có một cái kết cấu rất là vững chắc, rất là bền, an toàn, và mình cảm nhận ban đầu là nó rất là tốt các bạn ơi. Cục nguồn này làm rất là tốt bởi vì nó có dạng những cái kéo trắng này là chống rung động, chống va đập, và nó tăng độ bền, tăng tuổi thọ cho cái bo mạch. Nhìn qua là biết là đây là loại tốt rồi các bạn. Và chúng ta có thể tận dụng cái này để làm cái nguồn ra bao nhiêu vôn cũng được các bạn nha. Chỉ cần gắn cái VR nào
VR19 này vào vị trí thích hợp mà thôi. Rồi chúng ta sẽ tiếp tục theo dõi các bạn ơi. Tiếp tục các bạn ơi, sau khi mà tháo ra rồi, mình đã thấy hai sợi dây nguồn điện 220V AC ra khỏi vị trí này để cắm vào đây cho nó đơn giản các bạn, để thao tác cho nó nhanh hơn nha. Và cái vị trí mà điện 12V DC ra của nó là cái rắc này, mình cũng tháo bỏ và lắp vào cái đuôi cắm này để thực hiện cái đồng hồ đo. Cái đồng hồ này các bạn, mình sẽ gắn vào đây cho nó đo thuận tiện hơn. Tất cả những thao tác này chỉ là đơn giản làm cho nó dễ quay video thôi các bạn nha, không quan trọng lắm và các bạn không cần làm cũng được, tùy mọi người nha. Và mục tiêu chúng ta sẽ gắn cái VR10 kΩ này vào vị trí thích hợp. Vị trí thích hợp mình nhắc lại đó là chân số 1 và chân số 3 của VR này gắn vào âm và dương của tù lọc nguồn 470V 25V này. Hai cái tù này mắc song song cho nên các bạn mắc ở đâu cũng được các bạn nha, bên tù nào cũng được hết. Mình nhắc lại, chân số 1 và chân số 3 của VR này gắn vào chân âm và dương của tù điện lọc nguồn 470V 25V này các bạn. Còn chân số 2, chân số 2 này rồi, mình đang nổ sợi dây màu đen này nhé. Chân số 2 là chân giữa. Chân số 2 này mình sẽ hàn vào chân số 1 của con TL431. Số 1 đây các bạn. Số 1, số 2, số 3 và mình sẽ hàn vào số 1 đây các bạn nhé. Còn hai chân tù là ở đây, sẽ hàn qua đây. Rồi bây giờ mình sẽ bắt đầu hàn các bạn nha. Mình sẽ phóng to lên tí để các bạn theo dõi hàn nha. Tư thế hàn là như thế này các bạn. Hai chân ngoài của VR là chân số 1 và chân số 3 hàn vào hai chân âm dương của cái tụ lọc nguồn. Rồi hai chân ngoài mình đã hàn xong các bạn ha. Và chân số 2 của VR hàn vào chân số 1 của con ICTL. Rồi tất cả đã hàn xong. Và các bạn chỉnh cái này hơi đứng dậy một xíu để các bạn có thể thực hiện thao tác chỉnh con ốc này dễ dàng hơn. Giờ sẽ chiếu gần để các bạn xem là mình đã hàn thành công rồi nè. Và thế là tư thế bắt đầu chuẩn bị cắm điện thử và thu lượng thành quả. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu cắm điện để thử các bạn. Trước hết mình sẽ cắm cái đồng hồ đo tự làm này để kiểm tra vôn và dòng ra của nó một cách thuận tiện nhất. Và hai cái dây điện này mình sẽ cắm vào nguồn điện 220V AC các bạn. Đã lên 12.4V các bạn. Sau khi mình hàn
mang cái VR10 key này vào vị trí nhất định nào đó, nó đọc là 12.4V các bạn nha. Và mình bắt đầu chỉnh. Mình sẽ cố ý chỉnh để cho nó thay đổi và điều mơ ước là sẽ được như vậy các bạn nha. Bây giờ mình sẽ chỉnh cho nó giảm vôn bằng cách là vặn cùng chiều kim đồng hồ thì nó sẽ giảm vôn các bạn. Các bạn hãy chỉnh vào cái con ốc này các bạn nhé, dùng cái đầu vịt led mỏng 10V, đang là 9V các bạn, 8V rồi các bạn. Nếu chúng ta vặn ngược lại thì nó sẽ lên các bạn nhé. Bây giờ mình sẽ vặn ngược lại nha, là nó sẽ tăng lên. Bây giờ niềm mơ ước là nó sẽ vượt lên 12V các bạn nhé. Nếu các bạn vặn chậm thì nó sẽ thắng tiếng từ từ. Rồi 12V các bạn, bắt đầu vượt lên trên 12V các bạn nè. 13V rồi. Mười 15V rồi các bạn. Các bạn muốn dừng bao nhiêu thì dừng lại các bạn nhé. Rồi, điều mơ ước là 20V rồi các bạn. Rồi, mình sẽ dừng ở đây các bạn nha. Và mình muốn nhắc nhở các bạn một điều này. Khi các bạn chỉnh lên điện áp cao hơn 12V, cụ thể đang là 21V này, thì các bạn chú ý là cái tù này các bạn phải thay nó lớn hơn nếu các bạn muốn trên 25V nha. Hiện tại tù của nó là 25V 470mm và hai cái mắc song song với nhau. Mình nhắc nhở như vậy các bạn nha. Rồi bây giờ sau khi cắm vào là nó luôn ổn áp các bạn á, dù là mình vặn ở đâu thì mặt này nó vẫn là ổn định, không có thay đổi vôn các bạn. Bây giờ để chứng minh là nó lên cao thì nó có dùng được cái gì không, mình sẽ thắp sáng đèn led này các bạn ơi. Mình sẽ có hai dãy đèn led này, mỗi dãy là 12V. Bây giờ mình hiện tại mình đang mắc nối tiếp để cho nó khả năng chịu đựng tối đa là 24V và mình sẽ sắp sáng ở mức 21 này các bạn. Ở đằng sau này có cái rắc và mình đã chế sẵn cái đồng hồ này rất là tiện lợi đó các bạn. Bây giờ chỉ việc kẹp vào âm dương đúng của nó thì nó sẽ cấp nguồn mà thôi. Sáng rồi các bạn ơi, sáng rất đẹp luôn các bạn. Ánh sáng này làm cho đồng hồ nó chết, cho nên mình sẽ cho nó hắt về một bên là đồng hồ nó không bị chập nữa các bạn. Dòng tiêu thụ của hai cái này là 0,32A. Nhả ra vốn không thay đổi các bạn, dòng là về không thôi, nối vào rất là chuẩn các bạn nha, vốn cũng không thay đổi, rất tốt các bạn. Bây giờ mình sẽ cho nó xuống, giảm điện xuống và mình sẽ cung cấp hai cái đèn led này mắc song song các bạn ha, thử xem sao. Rồi bây giờ muốn xuống thì đơn giản thôi các bạn ha. Giờ muốn xuống
thì các bạn vặn ngược lại. Rồi mình muốn để 12.0 và hai cái này bây giờ mình lại mắc song song các bạn nhé. Đỏ vào đỏ, đen vào đen. Và nguồn cung cấp bây giờ cũng là như vậy nha, đen kẹp vào đen, đỏ kẹp vào đỏ. Rất sáng các bạn ơi, sáng rực rỡ luôn, quá sáng luôn. Dòng tiêu thụ bây giờ rất là lớn các bạn, 0,94, dòng tiêu thụ lớn quá, rất lớn các bạn ơi. Mình sẽ nhả ra, nó không thay đổi vốn các bạn á, chỉ có thay đổi dòng thôi. Rất là mạnh luôn bạn ơi, thoải mái quá. Giả sử ở đây là 1A, nó cũng gần bằng 1A rồi các bạn nha, và nhân với 12V sẽ là được 12W các bạn. Công suất của cái nguồn này đáng thực hiện là 12W. Và nó có khả năng mạnh hơn các bạn nhé. Các bạn có thể cho nó thêm một cái nguồn gì đó, ví dụ mình đang có cái quạt này các bạn ha, cho giảm ánh sáng bớt cho nó dễ hoạt động. Mình đang có cái quạt này, mình có thể kẹp thử xem sao. Vừa chạy đen vừa chạy quạt xem sao các bạn nha. Rồi, rất mạnh các bạn, vốn không thay đổi và dòng bây giờ là vượt lên 1.29A. Mình nhả quạt ra các bạn, về dưới 1A liền ha. Rất tốt. Các bạn lưu ý là 12.0 này không có thay đổi gì các bạn nhé. Cái điều hay nhất của cái nguồn súng là như vậy, nó rất ổn định. Và các bạn bây giờ muốn dưới 9V, 6V thì các bạn cứ vặn cho nó xuống thôi. Rất đơn giản các bạn ơi. Rồi vậy là mình xin dừng video tại đây các bạn. Chúc các bạn làm thành công nha, và hẹn gặp lại. Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình giới thiệu các bạn cách để sử dụng công nghệ PTC để đun nước nóng. Cái tấm gốm bán dẫn này nó có rất là nhiều ứng dụng và siêu tiết kiệm. Khả năng mà chuyển đổi điện thành nhiệt của nó là rất là cao, bởi vì nó rất là tiết kiệm tiền cho gia đình các bạn. Vì vậy mà khuyên các bạn nên dùng cái này các bạn nghe. Mua ở trên mạng nó rất rẻ tiền các bạn. Đây là một cái tấm gốm bán dẫn sử dụng công nghệ PTC để tỏa nhiệt. Nhiều ứng dụng các bạn ơi, dùng một cách thoải mái, rẻ tiền, tiết kiệm điện và rất an toàn các bạn. Các bạn chỉ mua về tầm khoảng 15k hoặc là 20k tùy theo công suất các bạn nhé. Cái này là 130W. Các bạn chỉ ép vào đây bằng keo tỏa nhiệt các bạn, và sau đó đổ nước vào đây và chúng ta sẽ nấu được. Bây giờ mình sẽ thực hiện nấu cho các bạn xem nha. Mình sẽ lót cái này lên để chống nóng và cắm điện. Ở đây có hai công tắc các bạn, off, nóng 1, nóng yếu và nóng mạnh nhất. Và sau đó mình sẽ đổ nước vào các bạn ha, và các bạn chỉ chờ mấy giây thôi là nó sẽ sôi liền các bạn. Nó rất là nhanh sôi
chưa đầy 30 giây là nó đã sôi rồi các bạn nha. Và các bạn hãy chú ý nhìn vào nước nha. Nó bắt đầu sụi bọt rồi các bạn ha. Nó bắt đầu lên tâm rồi các bạn. Rất là nhanh sôi, tầm 30 giây à. Và trong cái sôi mình muốn nói với các bạn rằng các bạn mua cái này ở trên Shopee, và trong video của mình có đường liên kết mua sản phẩm các bạn nha. Các bạn nên mua cái này để dùng trong gia đình. Nó có thể dùng vào nấu nước, có thể dùng vào bàn ủi, có thể làm máy sưởi và nhiều công dụng khác nữa. Tỏa nhiệt rất là nhanh, bảo đảm các bạn chưa đầy 1 phút là nó đã sôi rồi các bạn. Các bạn nhìn này, chuẩn bị sôi rồi các bạn nha. Rồi bắt đầu sôi này, thực sự sôi rồi các bạn. Nó đã sôi rồi các bạn nhé. Thôi mình tắt nha. Rất là nhanh phải không các bạn? Rất tuyệt vời phải không các bạn? Chính video này mà hôm nay mình làm video để mong muốn giới thiệu với các bạn cách sử dụng này để các bạn sử dụng và thực sự tiết kiệm, mang lại nhiều lợi ích, tiết kiệm điện, tiết kiệm tiền cho gia đình các bạn. Sau tầm 1 phút thì nhiệt độ đã tăng cao và mình có thể bốc chip LED ra một cách dễ dàng các bạn. Các bạn tháo chip ra, sau đó các bạn muốn thấy chip thì là gắn vào các bạn nha. Rất là đơn giản. Khi nào đủ nhiệt độ mạnh rồi các bạn lấy nút chip này nha, xem nó được không. Đó, ra thoải mái. Hôm nay mới ship được cái tấm nhiệt PTC 600W. Tiền mua là 80k và 20k tiền ship, tổng cộng là 100.000. Mình sẽ mở ra. Ở bên trong này có một cái nhíp gấp để gấp chip hoặc là linh kiện, 4 cái con ốc để làm giá đỡ, để tránh nhiệt nóng làm hỏng ở trên nền. Bây giờ mình sẽ bắt cái này vào là được các bạn ha. Các bạn từ từ bắt vào ha. Bắt 4 con ốc vào các bạn nha. Và các bạn để ý mã của nó, model H002, nhiệt độ tối đa là 260 độ C cộng trừ 10%, kích thước của nó là 12 1 nhân với 70. Điện AC dưới 5A các bạn. Mình là thiết kế một sợi dây điện 220V AC có đèn báo ở đây để biết được khi nào cắm điện vào là có điện các bạn nhé. Và sau đó mình sẽ tiến hành nhà chip LED, nhà IC và các linh kiện khác trên các bo. Các bạn chỉ cần gắn vào đây và chờ nhiệt độ của tấm này tăng lên tầm 220 độ là nó có thể tháo được các loại chip khác nhau các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ cắm điện và bắt tay làm các bạn nha. Rồi đèn này đã đỏ, nhiệt độ bên trong bắt đầu tăng các bạn nha. Và các bạn đừng sờ tay vào nha. Hãy đợi cho đến khi nào mà nó đủ nóng thì các bạn sẽ tiến hành nhổ chip ha. Các bạn sẽ kê lên, muốn tháo cái gì các bạn cứ làm cái đó. Sau tầm 1 phút thì nhiệt độ đã tăng cao và mình có thể bốc chip LED ra một cách dễ dàng các bạn. Các bạn tháo chip ra, sau đó các bạn muốn thấy chip thì là gắn vào các bạn nha. Rất là đơn giản. Ở đây có cái trợ các bạn cũng có thể tháo được ha. Bây giờ các bạn lại thấy vào đúng âm dương của nó các bạn. Rất là thoải mái các bạn ơi.
rất là nhanh. Với nhiệt độ này các bạn làm bao nhiêu thanh cũng được. Khi thay là phải đúng. Rồi vậy là hoàn thành cái này các bạn, cho nó ra ngoài ha. Hãy thử cái này xem, cái này chưa đủ nóng các bạn. Các bạn đợi một lát nữa nha. Tiếp tục các bạn, chỉ thêm mấy giây nữa thôi là nó đã đủ nhiệt độ. Các bạn dùng cái này để giữ lại các bạn á. Đây là trở các bạn, trở tù, lấy ra rất dễ các bạn ơi. Đây là transistor này. Khi nào đủ nhiệt độ mạnh rồi các bạn lấy nút chip này nha, xem nó được. Đó, ra thoải mái. Và nếu các bạn muốn thay lại thì các bạn chỉ cần gắn một con chip khác đúng vị trí của nó và chỉnh tư thế trục sát và ấn xuống. Rồi mình sẽ thử có bên này xem sao. Được rồi các bạn. Rất là thoải mái các bạn ơi, chỉ 100.000 thôi. Rồi như vậy là đã test thay chip LED, thay linh kiện chip IC tù trợ transistor rồi các bạn nha. Bây giờ mình sẽ tiến hành dùng cái ca inox này để đặt lên và nấu nước cho các bạn xem. Nó cũng sẽ là rất nhanh sôi các bạn nhé. Các bạn chỉ cần đổ nước vào và chờ đợi trong 30 giây là nó sẽ sôi các bạn. Giờ mình sẽ đổ nước vào các bạn ha. Trong khi chờ đợi nó sôi, mình muốn nói với các bạn rằng công nghệ PTC này rất là thông minh, rất là siêu tiết kiệm điện. Tại sao mình nói như vậy? Bởi vì rằng thanh nhiệt PTC này khi đạt nhiệt độ ấn định là 260 độ C thì nó sẽ tự động giảm nhiệt độ chứ không có tăng lên các bạn, và không bị cháy. Không như là thanh nhiệt cũ, nó tự động giảm bằng cách là tăng điện trở nồi của nó và dòng điện đi qua không được lớn nữa. Bởi vì vậy mà nó luôn giữ nhiệt độ 260 độ C các bạn. Rất là thông minh luôn. Các bạn thấy nó bắt đầu sôi rồi các bạn. Rất là nhanh các bạn ơi. Siêu tiết kiệm điện là bởi vì cái này dùng bán dẫn để tạo ra nhiệt chứ không dùng dây máy so tốn kém năng lượng để tạo ra ánh sáng hồng ngoại. Bởi vì vậy mà nó rất là tiết kiệm điện các bạn. Vì vậy từ nay các bạn nên dùng cái này các bạn nha. Hãy thay thế tất cả các thiết bị trong gia đình mình bằng cái công nghệ này và dẫn tới siêu tiết kiệm điện cho gia đình hàng tháng các bạn. Rồi bắt đầu sôi rồi các bạn. Đã có dấu hiệu sủi bọt mạnh rồi. Cái này các bạn có thể nấu nước, pha trà, chế cà phê, nấu cháo hoặc là làm bất kỳ việc gì các bạn thích. Và tấm nhiệt PTC này có thể dùng để làm những cái thiết bị khác như là máy sấy tóc, lò sưởi, vân vân, rất là nhiều ứng dụng các bạn. Rồi chuẩn bị sôi các bạn nha, rất là nhanh sôi luôn nè. Hơi nước là bốc lên rất là nhiều rồi các bạn ơi. Chuẩn bị
sôi rồi các bạn ơi. Nếu mà các bạn dùng mặt sau của tấm này nó tiếp xúc với cái nồi này nhiều hơn là nó sẽ nhanh sôi hơn các bạn nha. Các bạn nên làm như thế nhé. Bây giờ một ứng dụng mới của tấm nhiệt PTC này đó là nấu nước sôi, chế trà, chế cà phê, chế sữa hoặc là làm cái việc gì đó yêu thích. Mình chỉ cần bỏ cái ca này lên và mình trở mặt sau này để có cái tiết diện tiếp xúc lớn cho cái nồi các bạn nha. Rồi bây giờ mình sẽ đổ nước vào và các bạn sẽ thấy rằng nó rất là nhanh sôi các bạn ơi, cực kỳ nhanh sôi. Các bạn hãy đợi một lát nha. Trong khi chờ đợi nó sôi, mình muốn phân tích cho các bạn biết tại sao lại siêu tiết kiệm điện và thông minh. Tấm nhiệt PTC có khả năng là giảm điện trở khi đã đạt nhiệt độ 260 độ C. Có nghĩa là nồi trở của nó tăng lên và dòng điện giảm xuống để không còn tăng công suất nữa và dẫn đến cháy. Đó là hệ thống an toàn và thông minh các bạn. Sôi rồi các bạn, rất là nhanh sôi các bạn ơi. Nó siêu tiết kiệm điện bởi vì nó dùng chất bán dẫn để làm nóng, biến điện thành nhiệt chứ không có dùng máy xo. Nó sẽ mất nhiều năng lượng vào việc tạo ra tia sáng hồng ngoại các bạn nhé. Sôi rồi các bạn, thật cực kỳ nhanh sôi. Các bạn có thể dùng tấm nhiệt này vào nhiều mục đích khác chứ không phải chỉ đồ nấu nước, pha trà, cà phê và chế sữa đâu các bạn nha, mà các bạn có thể dùng để làm máy sấy tóc, bình ấm nước sôi siêu tốc, có thể làm lò sưởi và nhiều công dụng khác nữa các bạn ơi. Rất là rẻ tiền luôn, chỉ có 80k mà có thể làm được nhiều việc khác nhau. Rất tuyệt vời và khuyên các bạn nên dùng nó vào cho gia đình của các bạn nha, và tự nghĩ ra, chế ra các cái thiết bị thật là thông minh các bạn. Sôi rồi các bạn ơi, rất là nhanh sôi. Với thiết kế như thế, các bạn có thể tự nghĩ ra và tự lắp ráp một cái sản phẩm của mình các bạn nha. Bây giờ mình tổng kết lại là linh kiện điện tử, bảng điện tử này các bạn đặt lên là có thể lấy được linh kiện thay thế, chip LED các loại. Các bạn có thể nhổ ra một cách rất là nhanh chóng, rất là tiết kiệm và không có tốn tiền nhiều cho các máy móc. Thường người ta thay chip này phải dùng những cái máy tốn rất là nhiều tiền các bạn, gọi là máy nhổ với giá đó. Bây giờ ở đây chỉ tốn có 80k thôi các bạn nha, thật là tuyệt vời. Thôi chúc các bạn làm thành công nha. Chào các bạn, hôm nay mình hướng dẫn các bạn cách để thay pin nhỏ cho tai nghe Bluetooth. Các bạn có tai nghe Bluetooth loại gì cũng được các bạn, mà bên trong nó hết pin, pin yếu hoặc là thời gian sử dụng pin quá nhanh hết, không còn tốt như khi mà các bạn mua về xài nhiều giờ nữa. Bây giờ nó chỉ cần 1 phút 2 phút là hết thì các bạn sẽ tháo ra thay pin các bạn nha. Đầu tiên các bạn phải xem cái nào là nhanh hết pin, hoặc là pin hỏng, hoặc là không nhận pin, rồi các bạn lấy ra và thay các bạn nha. Như ở đây mình có hai cái tai nghe trái phải thì
loa bên này pin đang còn tốt các bạn. Pin này luôn luôn đỏ và có thể dùng được 5-6 tiếng đồng hồ không chưa hết các bạn nhé. Nhưng mà pin bên này thì có vấn đề, nó chỉ tầm 1 phút là hết, rút ra tầm 1 phút là hết các bạn ơi. Cho nên bây giờ mình sẽ lấy cái tai nghe này để thay các bạn nha. Pin các bạn mua mới về để thay thì tầm 10.000, mua ở trên mạng Shopee rất là rẻ luôn các bạn. Và chú ý khi mua cái này phải đúng kích thước của pin bên trong này. Bây giờ mình sẽ mở cái này ra để các bạn cùng theo dõi các bạn nha. Các bạn dùng lực xoay tròn nhẹ hoặc là bẻ ra, nó ra liền các bạn. Nó cái này rất đơn giản, nó chỉ gắn ốp bên trong nhẹ nhàng vậy thôi. Sau khi các bạn mở ra thì các bạn sẽ thấy được là đây là cái loa nhỏ để nghe. Dưới cái này là pin nhỏ. Mình sẽ lấy pin nhỏ này ra để cho các bạn xem. Mới nhìn qua là thấy kích thước nó cũng gần bằng viên pin mình mua rồi các bạn ha. Nó gần như bằng nhau rồi các bạn ha. Có 2 sợi dây pin này nè. Muốn thay pin này thì các bạn nhả 2 mũi hàng ở đây ra bằng cách là lấy keo này ra các bạn. Đầu tiên các bạn lấy băng keo này ra, sau đó các bạn dùng băng keo khác các bạn nhé. Băng keo dạng bình thường thôi. Ở đây các bạn thấy 2 cái chân pin này, các bạn nhả 2 cái mũi hàng âm dương này ra, đỏ là dương và chúng ta sẽ hàng qua viên pin mới các bạn. Rồi cách làm là như vậy các bạn nha, rất đơn giản. Bây giờ mình sẽ tiến hành hàng. Mình sẽ dùng máy hàng nhả 2 sợi dây này ra các bạn. Mũi đỏ ra rồi nha, mũi đen ra luôn rồi các bạn. Pin hỏng ra đây. Pin mới để sẵn sàng thay vào là bên này các bạn nha. Bây giờ 2 sợi ở đây, 2 sợi dây này mình cũng sẽ hàng vào 2 cái chốt chứ không phải nối vào đây các bạn, để cho nó có sự an toàn. Mà muốn như vậy thì các bạn phải dùng dao cắt cái này ra các bạn. Mình sẽ cắt cái này ra để nhìn thấy được cái viên pin đây các bạn, màu đỏ và màu đen đây ha. Bây giờ việc của chúng ta là gì? Đó là hàng 2 dây đỏ vào dây đỏ, dây đen vào dây đen, chỉ như vậy thôi các bạn nhé. Và mình sẽ thao tác hàng cho các bạn xem nha. Thao tác hàng là xong rồi các bạn. Kiểm tra lại kỹ càng, mũi đỏ hàng vào chân dương, mũi đen hàng vào chân âm, và các bạn dán cái này đến lại để bảo vệ, hoặc là các bạn dùng keo mới các bạn ơi, hoặc là dùng băng keo mới các bạn nhé. Rồi sau khi hàng xong rồi thì nhẹ nhàng úp nó vào vị trí. Công tác này rất quan trọng các bạn. Mình cần cho nó thêm một tí băng keo để an toàn bạn ơi. Mình sẽ cho nó thêm một tấm băng keo mỏng thôi, không cần dài, không cần dây các bạn nhé. Mình sẽ cắt và bớt.
Bây giờ mình sẽ ốp vào, hy vọng với cái độ dày của nó vừa đủ. Rồi, và xoay cái đúng cái vị trí của cái. Rồi các bạn, nhấn vào đây các bạn. Rồi, đỏ rồi các bạn ơi. Đó, đỏ rồi các bạn thấy đỏ rồi ha. Chứng tỏ là pin đang hoạt động. Trước khi thay thì pin của nó là không bấm được. Chỉ dùng chưa tới 1 phút là nó đã tắt rồi các bạn ơi. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành sạc cho nó đầy luôn các bạn ha. Đỏ đen ở đây là đang sạc các bạn. Cho luôn cái này vào. Đỏ cả hai rồi. Như vậy là mình đã thay xong cái pin rồi các bạn nha. Trong khi chờ đợi nó sạc á, thì mình sẽ nói với các bạn cái này, và các bạn lưu ý thật kỹ nha. Khi mua pin này á, là nó có 3 cái số liệu kích thước. Ví dụ pin nó đây là 40, 09, 10 thì các bạn hãy nghĩ rằng 40 là bề dày của cái này. Bề dày cái này các bạn, 40 là bề dày. 09 là bề rộng của cái dây này, của mặt trước này, 09 các bạn. Và 10 là chiều dài của viên pin là 10 mm á. Và các bạn mua đúng như vậy. Trên mạng á, nó có số liệu kèm theo đằng sau của viên pin là 40, 09, 10 thì các bạn mua đúng như vậy. Còn cái này xác định như thế nào các bạn lấy thước mà đo các bạn nhé. Đo bề dày là đang 4 mm, đo mặt trước bề rộng này là 09 mm và đo chiều dài viên pin là 10 mm thì các bạn xác định đúng như vậy để mua. Nếu các bạn mua lớn quá thì các bạn để vào bên trong này không được, nhét vào bên trong này không được. Mà các bạn mua nhỏ quá thì nó lại là bỏ vào được nhưng là yếu, dung lượng yếu, nó dùng rất là nhanh hết và mất công các bạn lại thay pin mới. Hôm nay như vậy là hướng dẫn các bạn rất là rõ ràng, chi tiết và dễ. Và cuối cùng mình muốn nhấn mạnh là tất cả các cái loa Bluetooth, tai nghe Bluetooth đều là như vậy. Kết cấu bên trong là đều giống nhau các bạn nha. Mở ra là nó gồm có một viên pin là chủ lực nhất, lớn nhất. Kế tới là loa. Kế tới nữa là bo mạch ở bên trong cái sườn này, bo mạch Bluetooth. Video mình xin dừng ở đây và chúc các bạn mua pin nhỏ này về thay rất thành công. Các bạn không cần phải thay loa Bluetooth mới các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. Xin chào tất cả anh em, kênh Mèo Bạc rất vui được trở lại gặp anh em để hôm nay chúng ta sẽ bàn đến vấn đề là sửa cái loa Bluetooth. Nó nhãn hiệu Oppo, nó đang bị lỗi là tai nghe bên phải right error, nó bị không kết nối, không nghe được. Bây giờ mình sẽ mở nắp ra anh em nha. Bây giờ chúng ta sẽ test cụ thể xem hai cái này cái nào là đang còn kết nối. Nếu là tai nghe bên trái này còn kết nối thì chúng ta test sẽ nó có liên hệ đó, nó có tác dụng đỏ anh em nha. Đó, nhận này. Mình thử như vậy là nó đang nhận đó, tốt đó anh em. Như vậy là cái tai nghe bên trái này á, là đang còn liên lạc. Thực tế thì nó đang còn nghe tốt. Mình chỉ muốn làm để cho anh em thấy là nó còn kết nối với cái máy mẹ. Bây giờ mình thử cái này nha, xem đèn có đỏ không anh em ơi. Không nhá, không đỏ. Rõ ràng là nó không đỏ nha. Thử lại thêm lần nữa nha. Không kết nối, hoàn toàn không kết nối. Bây giờ mình sẽ tiến hành đo các cái chân này xem có 5V
sẵn sàng cung cấp cho cái nguồn không anh em à. Bây giờ mình sẽ tiến hành đo này, cùng đo anh em à. Đo có 5V này, tràm sạc hai chân bên phía trái á, là nó có 5V. Bây giờ bên phải có không à, vẫn có 5V. Như vậy là cái máy mè sạc sẵn sàng tốt, không có dấu hiệu của sự hư hỏng. Bây giờ mình sẽ đo cái bên trái trước nha, hai chân này nha, anh em thấy nó có nè, gần như là 1V anh em nè. Đó, gần như là 1V, 1V có tốt nha. Cái này xem sao. Ồ, không có vôn anh em. Rõ ràng là nó mất kết nối với viên pin ở bên trong rồi. Như vậy chẩn đoán ban đầu là pin bị hết, pin bị kiệt, hoặc là kết nối với viên pin ở trong này không được tốt, dẫn đến tình trạng là không sử dụng được, không sạc được, cho nên nó cũng không nhận được cái loa bên tay phải này. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau mổ cái này ra anh em nha. Mình sẽ mổ cái này ra để nghiên cứu xem nó cụ thể là hỏng cái gì. Rồi tiếp tục anh em nha. Sau khi mà mình đã dùng cái đầu nhọn này tách tất cả những cái đường viền ở đây ra, thì mình sẽ mình đã mở được nó ra anh em. Thì mới đầu quan sát á, là mình thấy cái viên pin này nó hơi bị phù anh em này. Cái viên pin này nó hơi bị phù, nó phù rõ ràng luôn nè. Tách ra ngoài nha. Đó, anh em thấy nó phồng lên rõ ràng luôn, căng lên luôn, có dấu hiệu của bị phù. Bây giờ mình sẽ đo xem hai chân này nó có điện không nha. Mình đo xem thử nó có điện không anh em nha. Cái này nó hơi nhỏ. Bây giờ mình đo đây anh em nha. Mình đo hai chân của nó này. Anh em nhìn đồng hồ nha, màu đỏ với màu đen này là xem thử nó có vôn không. 3V, nó có 3,3V này. Như vậy là có vôn nhưng mà yếu quá. Có lẽ mức vôn này thì nó không hoạt động được là đúng rồi. Nếu quả thật đấy là lý do thì mình sẽ kích xem thử nó có, khi nó lên được 3,7 thì nó có hoạt động không anh em nhé. Đây là một cơ hội để mình tiến triển sửa chữa. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành kích bằng máy cấp nguồn đa năng anh em nha. Mình quyết định là sẽ lấy máy hàng nhả hai cái này ra để cho nó tiện lợi. Mình sẽ nhả ra anh em nhé. Mình sẽ nhả hai máy hàng này ra để ra ngoài kích nó dễ dàng hơn. Rồi một mũi, hai mũi này. Rồi mình quyết định nhả cái này ra anh em này. Anh em thấy nó phù kính chưa? Thì bây giờ mình sẽ kẹp thẳng hai cái này, kẹp thẳng luôn. Mình sẽ kẹp thẳng hai cái đầu này vào đây. Nó có dấu hiệu là nó có dấu hiệu sạc rất chậm. Nó sạc rất chậm anh em ơi. Có lẽ như là nó bị hủy rồi. Nó có sạc nhưng mà sạc rất chậm, 0,02 mA, quá thấp.
tăng vôn lên xem sao. Rồi có lẽ anh em đợi cho ít phút ha, rồi mình sẽ quay trở lại xem nó có tăng vôn lên không. Mình sẽ tiến hành là chích ở đây một cái lỗ để nó đỡ bị căng thẳng anh em, nó bị căng quá nguy hiểm. Khi chích 5 ngang anh em nhé, chích 5 ngang rồi để cho nó xẹp xuống. Rồi xẹp rồi đó, nó xẹp rồi anh em này. Đó. Bây giờ mình đã chích một lỗ thì nó xẹp xuống rồi, nhưng mà mình nghĩ là pin này có khả năng là bị hỏng rồi, nó sạc dòng quá yếu, nó sạc yếu quá, nó có sạc nhưng mà nó ăn dòng yếu quá. Thôi chúng ta sẽ tiếp tục đợi nó sạc anh em nha. Sau một hồi sạc mà mình cũng có cảm giác là nó không vô được mấy, không ăn được mấy, nhưng mà mình vẫn sẽ đo lại cho anh em xem thử nó có tăng vốn không nhá. Mình sẽ kẹp đồng hồ để anh em thấy nó lên được 3,9, 3,8. Thực sự mình có cảm nhận là cái cục pin này cần phải thay rồi đó anh em. Bây giờ mình hàng vô mà xem nó hoạt động không nha. Nếu như hoạt động mình cũng sẽ kiếm một cục pin khác thay vào cho nó bền lâu anh em nha. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành hàng vào vị trí cũ nha, để bắt đầu test lại. Sẽ cố gắng hàng cái mũi ấm trước anh em nhé. Nó nhỏ quá nó rất là khó hàng luôn. Rồi dính rồi, dính mũi ấm rồi. Bây giờ mình sẽ cẩn thận hàng thêm mũi dương nữa để sẽ cẩn thận. Thì mũi dương này chạm là nó sẽ gây cháy anh em. Rồi sau một hồi cố gắng thì cũng đã hàng được rồi anh em này. Mình đã hàng được 2 mũi rồi này. Bây giờ mình sẽ tiến hành lắp lại để thử xem anh em nhé, có nó có hiệu quả chiến thắng hay không này. Mình sẽ lắp lại, cần nhất là cắm cái rắc này vào đây anh em. Nó nhỏ quá nên nó rất là khó cắm. Mình sẽ tiến hành cắm cái dây này vào anh em nha. Chưa được, chưa vào anh em ạ. Rất khó cắm. Đặt cái viên pin này cho nó nằm êm rồi đó. Rồi
xếp cho đúng vị trí. Nếu nó vào rồi sau này anh em phải dán kéo lại nha, anh em phải dán kéo lại mới được. Rồi hình như được rồi. Hình như vào rồi đó, tốt rồi đó anh em, có vẻ như là nó dính rồi. Rồi bây giờ mình sẽ tạm thời đẩy lại và lát nữa sẽ dán kéo anh em nha, dán kéo để giữ cái đó lại. Giờ mình sẽ bỏ vào test anh em nhé, cầu nguyện anh em nhé, có được không nè? Ồ được, có vẻ như nó nhận rồi anh em ơi, nhận rồi, thử lại nhé. Có vẻ như nó mới đỏ đó. Hình như được rồi anh em, tốt quá rồi đó, nó bảo rồi nè, nó có tác dụng. Rồi sau khi mình lọc cái này vào rồi mình test thử, sau đó mình sẽ coi đỏ anh em ơi, đỏ rất tốt rồi nè, đỏ rồi nha. Rồi như vậy là nhận được rồi đó. Rồi như vậy là có kết quả, chứng tỏ là cái này nó chỉ bị lỗi viên pin bị phù thôi anh em ơi, cho nên nó xuống mức 3,3V, nó mất tác dụng nhận. Bây giờ sau khi mình đã kích cho pin nó lên được 3,9 thì nó đã hoạt động trở lại rồi nè, nó nhận lại anh em này. Như vậy cái viên pin này thì có vẻ như nó không còn được chất lượng nữa, nhưng mà bây giờ dù sao cũng đã sửa được rồi anh em nha. Nếu bây giờ mình test thử 1 tiếng đồng hồ hoặc là 2 tiếng mà nó trở ngại thì chính thức là phải kiếm viên pin khác thay. Rồi như vậy là mình dù sao nữa cũng là đã thành công sau một lúc làm vất vả anh em nha. Nó nhỏ quá rất là khó hàng, cái đầu hàng mình rất là bự cho nên rất là khó, nhưng mà không sao, bây giờ thành công rồi nha. Rồi xin chào anh em và chúc anh em cũng may mắn như mình nha, sửa một tai nghe rất là thành công. Rồi chào các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu các bạn cách để sửa cái loa Bluetooth mà nó bị bỏ quên ở trong cái máy giặt do sự vô tình mà mình để quên ở trong cái bọc, bây giờ đem đi giặt luôn rồi, do nó ngấm nước cái xà phòng, bây giờ nó không còn hoạt động nữa. Khi mình phát hiện ra thì nó đã bị ngấm nước và nó đã hỏng các bạn ạ. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành mở ra để bắt đầu sửa chữa của các bạn, theo dõi các bạn nhé. Rồi mình sẽ dùng cái đầu nhọn của cái nhíp gấp này, mình tách nó ra, tách theo cái đường nối các bạn quan sát, tách theo cái đường nối ở giữa đường nối này các bạn nhé. Nó có cái đường nối này, các bạn tách ra. Bây giờ mình sẽ dùng tách các bạn dùng lực nó phải, đừng có đâm sâu cái mũi nhọn quá mà nó ảnh hưởng các linh kiện các bạn. Nó bắt đầu ra rồi, nó ra rồi này. Nó ra, mình dùng cái móng tay mình chỉ lại thôi, nó ra các bạn. Rồi đã tách được nó ra nha. Bây giờ chúng ta quan sát thì đây là viên pin này, nó có đề, nó có ghi ở trên link của nó là 3,7V,
0,159 W. Pin rất là nhỏ, pin nhỏ quá. Rồi đây là cái con chip xử lý các bạn. Đây là bộ mặt Bluetooth. Đây là cái trạm, cái này là trạm sạc các bạn. Đây là trạm sạc để gắn vào cái ống sạc. Đây là cái loa các bạn. Cái này là cái loa này, loa các bạn nhé. Đây là cái loa này. Bây giờ với một cái loa Bluetooth mà bị ngấm nước thì thế nào nó cũng bị chập mạch điện, do có cái dung dịch xà phòng nó dẫn điện. Nên ra bây giờ các bạn sẽ tiến hành tách cái bo này ra để mình dùng nước sạch rửa lại để tẩy cái chất xà phòng này đi. Rồi tiếp tục các bạn nhé. Bây giờ mình cũng dùng cái đầu nhọn này, mình sẽ tách cái bo mặt này ra các bạn. Tách cái bo mặt này ra. Đây. Rồi các bạn thấy nó lên rồi các bạn. Ở đây nó còn gắn kéo này, nó xong nó ra rồi các bạn để ý thấy nó chỗ này nó bị oxy hóa. Rồi các bạn thấy nó bị oxy hóa, ở đây nó bị oxy hóa này. Bây giờ mình sẽ tẩy sạch cái chỗ này thì hy vọng nó sẽ trở lại các bạn nhé. Rồi bây giờ các bạn dùng cái nước nóng, nước sôi, các bạn tẩy rửa nó, mà các bạn chỉ đánh cái bo mặt này thôi các bạn nhé, chỉ đánh cái bo này thôi nhé. Còn những cái thiết bị khác như là loa, micro thì các bạn đừng đụng vào. Cục pin này các bạn cũng đừng đụng vào, các bạn chỉ đánh cái bo mặt này thôi nhé. Thì các bạn dùng cái bóp này, các bạn dùng cái bóp này các bạn đánh. Giờ mình sẽ làm nhé. Các bạn đây rồi. Các bạn cứ nhẹ nhàng, dùng lực vừa phải. Nước thì đừng nóng quá. Nước này tầm khoảng 50-60 độ là vừa các bạn, để nó không làm bỏng cái tay. Rồi chúng ta quan sát để quan sát xem nó đã sạch chưa nhé. Rồi tương đối rồi, nó tương đối sạch rồi các bạn, cả hai bên rồi đó. Rồi tiếp tục các bạn nhé. Sau khi mà mình đánh sạch rồi á, bây giờ mình tiến hành sấy. Các bạn dùng máy sấy tóc để sấy các bạn nhé. Tiếp tục các bạn nha. Sau khi mình sấy xong rồi á, quan sát kỹ là nó đã khô ráo này, sạch sẽ rồi đó, nó không còn bị chất bẩn này. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành lắp vào các bạn nha. Và lắp vào. Đầu tiên các bạn cho cái bó này vào trước.
các bạn gắn cái micro này vào. Đây là micro rồi các bạn cho miếng pin nằm sạc vào. Để cho nó vừa khít thì các bạn ấn vào nhé. Rồi sạc rồi các bạn, sạc thấy sạc rồi. Bây giờ chúng ta sẽ thử xem nó có sạc được không nhé, sau đó xem nó có hoạt động không. Bây giờ chúng ta sẽ lấy cái túi sạc của nó, hộp sạc gắn vào xem thì nó có dấu hiệu sạc không. Thôi các bạn thấy nó đỏ không? Nó đỏ các bạn, đỏ có nghĩa là đang sạc tốt các bạn nhé. Vậy là có dấu hiệu của sự thành công rồi đó. Bây giờ chúng ta đợi nó sạc đầy rồi chúng ta sẽ thử kết nối với điện thoại thì được là xong các bạn nhé. Rồi chào các bạn, sau một hồi sạc thì bây giờ nó là dấu hiệu hoạt động các bạn. Nếu như mà cái đèn màu xanh này mà chớp là có dấu hiệu hoạt động tốt lắm. Lúc nào mà mình chọn vào nó sạc, lúc nào mình tự ra mà nó chớp xanh này, nó đang chớp xanh này, vậy là nó đang do tìm sóng rất là tốt luôn. Và bây giờ là mình đã có hai cái nào cũng là tốt hết các bạn, cái nào cũng bây giờ cái nào cũng là hoạt động, cái nào cũng chớp hoạt động tốt bình thường các bạn nhé. Vậy là mình đã làm thành công rồi đó. Bây giờ chỉ kết nối với điện thoại là sẽ đạt như ý muốn. Rồi chúc các bạn làm theo giống mình mà đạt kết quả. Nếu lỡ có bỏ nó vào máy giặt nhé, giống như mình nhé. Rồi chào các bạn. Đây là cục sạc của bạn, bình thường nó ra 5V để sạc điện thoại. Bây giờ bạn thêm cái VR hàng vào đúng vị trí và gắn lại, bạn sẽ có được một cái cục sạc ra bao nhiêu V cũng được. Cắm điện và bạn sẽ chỉnh nó bao nhiêu V cũng được, tùy các bạn thôi. Bạn muốn 9V hay là 12V hay là 15V tùy các bạn, và mình đã chọn 12V các bạn nhé. Nhưng nếu mà các bạn thích lên cao hơn cũng được. Mình sẽ dừng 12V các bạn nhé, và sau đó mình sẽ cấp nguồn cho quạt máy đèn LED. Để làm được cái dụng cụ đo này á, các bạn chuẩn bị cho mình đầu tiên là một cái vỏ nhựa. Đây là lấy từ cái vỏ hộp cục sạc laptop hỏng cháy, bỏ ruột bên trong lấy cái vỏ, và mình sẽ dùng cưa mình cắt hai ra, lấy một đoạn vừa đủ. Một cái đồng hồ đo volt và ampere mua ở trên mạng các bạn nhá, tầm khoảng là 20k, rất là rẻ, mua ở Shopee 2 ngày là có các bạn. Mình sẽ để cái này vào bên trong sau khi đã cưa cái hộp ở một cái đoạn vừa đủ. Các bạn chuẩn bị một cái cọc cắm điện thoại để cấp nguồn ra, một cái dây cắm điện thoại để lấy điện vào 5V, một cái cọc sạc âm dương. Để ngoài cái việc sạc điện thoại thì các bạn có thể
lấy điện ở đây cấp cho các cái việc khác như là quạt máy, như là đèn led, đèn bàn, hoặc là vân vân, các bạn muốn làm gì đó. Và cuối cùng là một cái cục sạc để sẵn sàng cấp nguồn cho tất cả cái dụng cụ này để trở thành một cái đồng hồ đo. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu làm nhé. Bắt đầu cưa các bạn nha. Mình đã đánh dấu ở đây rồi, bây giờ mình chỉ cưa theo cái đường mình đánh dấu thôi. Cuối cùng cũng đã cưa được rồi các bạn nhá. Làm vệ sinh mấy cái này cho nó gọn, đẹp và sẵn sàng sử dụng. Rồi, đẹp rồi các bạn. Rồi, cái mình cần dùng là 2 cái tấm này các bạn ấy. Đấy. Với mục đích là để ốp cái đèn này vào bên trong này. Mình sẽ tháo trước 2 cái rắc cắm của cái bộ đèn này và mình sẽ đưa vào đèn lọt vào bên trong này các bạn nha, và để tư thế này. Sau đó tiếp tục làm các bạn. Đã đến bước mình làm ổn định tất cả các cái bộ phận rồi các bạn. Mình đã cắm được cái này vô rồi này. Đây là cái bộ phận ra các bạn nha. Đây là cái đồng hồ. Còn đây là cái điện lấy vào từ sạc điện thoại, 5V lấy từ cục sạc điện thoại. Quan trọng nhất là cái bảng ra này các bạn. Chân cắm cho cục sạc điện thoại thì mình làm ở đây. Còn 2 cái chân cắm này á, là sẽ cắm dây để làm những việc khác, như là cho quạt máy, cho sạc pin 18650, hoặc là cho những cái việc khác nữa, lấy điện 12V, 9V, 15V hoặc lấy điện 5V. Tùy các bạn muốn dùng gì thì làm. Và 2 chân này mình câu song song với cái bảng điện này. Khi mà điện áp 12V, 9V thì các bạn đừng sạc điện thoại, chỉ khi nào 5V mới sạc các bạn nha. Để thiết kế được cái đồng hồ đó, trước tiên các bạn phải mua được cái bảng đồng hồ này có tên là DSN VC288. Mình chịu gần cho các bạn xem luôn. Ở đây mình đã thiết kế cho các bạn xem và mình nối giấy bằng tay. Mục đích là để các bạn nhìn rõ. Mình sẽ giải thích. Đây là cục sạc điện thoại iPhone cấp nguồn 5V ra cho cái giấy sạc này. Giấy này mình sẽ cắt ngắn đi, chỉ lấy sợi màu đỏ là dương 5V và giấy màu đen này là 0V. Giấy màu đỏ sẽ nối vào giấy đỏ và giấy vàng của cái bảng đồng hồ này các bạn. Và giấy màu đỏ này cũng nối vào giấy màu đỏ của cái chân cắm ra sạc cho điện thoại. Mình cắm sẵn sàng cái dây sạc này vô để một lát nữa mình sẽ sạc điện thoại luôn nha. Rồi giấy màu đen này á là 0V thì nối với 2 dây màu đen nhỏ và lớn của cái đồng hồ này. Còn trên đồng hồ này chỉ còn là dây màu đỏ lớn này là dây đo dòng điện ra đó các bạn. Dây này là quan trọng lắm và nó ra chân âm của cái chân cắm cấp nguồn 5V cho điện thoại của bạn. Tất cả chỉ có vậy thôi các bạn. Có nhiều bạn hỏi mình là lấy cái này ở đâu các bạn ơi. Thì lấy cái này ở những cái cục sạc điện thoại hỏng, cả
các bạn trong gia đình có rất nhiều điện thoại hỏng, sạc điện thoại bị hỏng, các bạn đập ra lấy cái chân sạc này. Điều quan trọng nhất là các bạn phải lấy được 4 cái chân 0V, data 1, data 2 và dương 5V. Ở đây các bạn phải nối hai chân data 1, data 2 lại với nhau thì mới chuyển qua sạc nhanh được các bạn. Xin các bạn lưu ý điều này nhé. Khi đồ cái này thì các bạn phải nối data 1, data 2 lại với nhau thì dây sạc này mới chuyển qua sạc nhanh. Nếu không là điện thoại các bạn sẽ được sạc chậm và điều đó sẽ gây phiền toái cho các bạn. Bây giờ mình sẽ cắm cái điện thoại vào để sạc cho các bạn xem thực tế. Rồi, dòng sạc 0,70V 4.7. Sợ gì ở đây mà vôn nó sụt xuống á, từ 5V mà xuống 4.7, 4.8 á, là do thế này các bạn. Ở đây là mình nối dây rất là dài và dây ở đây rất là nhỏ cho nên nó bị sụt áp. Khi các bạn để vào bên trong là các bạn cắt ngắn hết tất cả cái dây này, cắt ngắn hết, cắt tới đây các bạn á, cắt ngắn tới đây nhá, và dùng dây lớn. Hai dây này cũng dùng dây lớn thì nó không bị sụt tải các bạn nhá. Và điều này mình đã chứng minh ở trong này rồi này, không bị sụt tải bởi vì mình hàng dây rất là ngắn. Các bạn chú ý điều đó nha. Đó, rất đơn giản. Bây giờ mình tháo ra thì nó trở về 000. Mình cắm cái điện thoại vào thì nó sẽ sạc, báo sạc. Tất cả chỉ có vậy thôi các bạn. Mình không cần phải đưa cái sơ đồ ra đâu các bạn nha. Bây giờ mình sẽ cứ để như thế này để cho các bạn quan sát và làm. Và ở đây mình nhắc các bạn là hai cái rắc này có thể nhổ ra được các bạn, để rời ra được và các bạn nhìn dễ hơn các bạn nhé. Đó, mình để như vậy cho các bạn nhìn. Mình sẽ cho video chạy như vậy một lát để các bạn thấy và làm theo. Tiếp tục các bạn. Bây giờ là lúc mình hưởng thụ cái thành quả mình làm được. Sau khi cái VR này mình đã móc vào đúng vị trí, chỉnh cho nó ra điện 12V ở đây các bạn. Hai dây âm dương này mình thiết kế thêm cái jack USB này để cắm cái đồng hồ vào. Đo cho được cái vôn của nó là 12.8 và dòng chưa có bởi vì chưa sạc. Bây giờ mình sẽ tiến hành lấy cái bình xe máy 12V 3.5A của xe máy các bạn nha, kẹp âm dương vào để cho nó sạc. Rồi, dòng đã ăn rồi các bạn. Bây giờ đã có dòng rồi các bạn nha. Hiện tại là 12.6V và 3.3A, đúng với cái mức mà bình điện đi quy định là 3,5A 12V. Bây giờ các bạn muốn tăng dòng sạc lên thì các bạn chỉnh con ốc này theo chiều kim đồng hồ để tăng vôn lên là nó sẽ tăng dòng các bạn. 5A rồi các bạn ơi, 6A rồi, 7A rồi, 8A rồi, 9A rồi. Nó lên rất là thoải mái các bạn ha. Bây giờ 9A rồi là tưởng tượng nó sạc quá mạnh rồi các bạn. Mình sẽ giảm lui lại các bạn nha. Tiêu chuẩn là tầm 3,5. Đó, mình sẽ để mức 3,5 như là bình quy định. Ở đây mình thiết kế cái rắc này là để kiểm soát dòng sạc. Khi nhả cái này ra thì nó đo cái vôn của đang có cái bình này là mức 12V. Khi cắm vào là nguồn điện bên này tràn qua và nó sạc chỉ thì mức vôn là 12,8. Rất là tiện lợi các bạn ha.
Nếu các bạn thích thì các bạn làm giống mình nha, và tiếp tục theo dõi video để biết được cái cách làm đồng hồ như thế nào, làm cái cục sạc laptop chuyển thành cục sạc ắc quy như thế nào các bạn nhé. Rất là hay. Và ý tưởng tiếp theo của mình đó là sạc bên điện 24V vẫn được. Các bạn chỉ cần chỉnh cái này cho nó lên lại 24V. Bây giờ mình sẽ nhả dây cắm ra, bởi vì bên này 12V thôi nha, và mình chỉnh xem. Rồi 24V rồi các bạn. Đấy, các bạn với mức điện áp 24V này các bạn có thể sạc bình điện 24V các bạn nha. Và chúng ta sẽ tăng từ từ lên 25, 26 để cho nó có dòng sạc mạnh hơn. Rồi. Thật là đơn giản phải không các bạn? Rất là dễ làm luôn. Thôi các bạn tiếp tục theo dõi để làm theo ý thích của mình các bạn nha.